Bản tin COVID-19 tối ngày 11 tháng 8, 4.806 ca khỏi bệnh, dịch tại thành phố Hồ Chí Minh đi ngang. Bộ Y tế cho biết, trong ngày 11 tháng 8, Việt Nam có 8.766 ca COVID-19 tại 33 tỉnh thành. Số ca mắc mới tại thành phố Hồ Chí Minh gần đây đang đi ngang, với 3.416 ca được ghi nhận trong ngày. Tính từ 6 giờ đến 18 giờ 30 phút ngày 11 tháng 8 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.964 ca nhiễm mới. Trong đó 4 ca nhập cảnh và 3.960 ca ghi nhận trong nước, với 651 ca cộng đồng. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh là 1.288 ca, Bình Dương 961, Đồng Nai 551, Long An 448, Đồng Tháp 176, Cần Thơ 103, Bà Rịa Vũng Tàu 79, Khánh Hòa 61, Đà Nẵng 56, Bình Thuận 41, An Giang 39, Hà Nội 37, Phú Yên 33, Bình Phước 19, Ninh Thuận 19, Nghệ An 14, Thanh Hóa 13, Quảng Ngãi 5, Hải Dương 4, Quảng Nam 4, Hà Tĩnh 2, Nam Định 2, Bạc Liêu 2, Thừa Thiên Huế 1, Quảng Trị 1, Cà Mau 1. Tính chung trong ngày 11 tháng 8 cả nước ghi nhận 8.766 ca nhiễm mới, trong đó 14 ca nhập cảnh và 8.752 ca ghi nhận trong nước, với 1.786 ca trong cộng đồng. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh là 3.416 ca, Bình Dương 1.897, Đồng Nai 979, Long An 963, Tây Ninh 263, Đồng Tháp 191, Bà Rịa Vũng Tàu 181, Tiền Giang 177, Cần Thơ 103, Khánh Hòa 102, Bình Thuận 68, Phú Yên 66, Vĩnh Long 63, Đà Nẵng 56, Hà Nội 40, An Giang 39, Bình Phước 19, Ninh Thuận 19, Sơn La 19, Nghệ An 16, Quảng Ngãi 14, Thanh Hóa 13, Kiên Giang 12, Bình Định 10, Hà Tĩnh 9, Hải Dương 4, Quảng Nam 4, Nam Định 3, Bạc Liêu 2, Cà Mau 1, Lạng Sơn 1, Quảng Trị 1, Thừa Thiên Huế 1. Tính đến chiều ngày 11 tháng 8, Việt Nam có 236.901 ca nhiễm, trong đó có 2.381 ca nhập cảnh và 234.520 ca nhiễm trong nước. Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước tính của đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 232.950 ca, trong đó có 82.380 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 2/62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn có 10 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Lào Cai, Ninh Bình, Kon Tum, Hà Giang, Lai Châu, Tuyên Quang, Quảng Trị, Yên Bái, Thái Bình, Bắc Giang. Trong ngày 11 tháng 8, cả nước có 4.806 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 85.154 ca. Hiện số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 489 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 21 ca. Chiều ngày 11 tháng 8, Tiểu ban điều trị của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân ghi nhận 342 ca tử vong, 4.146 đến 4.487 tại thành phố Hồ Chí Minh 261, Cần Thơ 24, Bình Dương 22, Đồng Nai 11, Đồng Tháp 10, Long An 10, Tiền Giang 2, Đà Nẵng 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1. Đến nay, Việt Nam đã tiêm được 11.341.864 liều vaccine, trong đó tiêm một mũi là 10.305.762 liều, tiêm mũi 2 là 1.036.102 liều.